21 năm kinh nghiệm, hàng loạt triển lãm lớn nhỏ, đó là hành trình của Quốc Duy, một công ty máy chế biến gỗ đã trở thành biểu tượng của chất lượng và uy tín tại Việt Nam. Thành lập từ năm 2003, công ty Quốc Duy không ngừng lớn mạnh, trở thành đối tác tin cậy của hàng ngàn doanh nghiệp sản xuất gỗ trên cả nước. Với phương châm mang đến những giải pháp sản xuất tối ưu, Quốc Duy luôn tiên phong trong việc áp dụng công nghệ mới, từ máy móc tự động hóa đến các giải pháp phần mềm quản lý sản xuất. Quốc Duy không bỏ lỡ bất kỳ cơ hội nào để giao lưu, học hỏi và giới thiệu sản phẩm. Các triển lãm lớn như BIFA, Việt Nam Wood, BIFA Expo, Hà Nội Wood Expo đều ghi dấu ấn của Quốc Duy với những gian hàng ấn tượng và sản phẩm công nghệ cao. Và nó phù hợp với xu thế hiện nay nhất, đó là gì? Giảm thiểu nhân công và không làm ảnh hưởng đến nhiều môi trường, đó là tiết kiệm các cái nguyên liệu, đó là tối ưu hóa cái việc sử dụng nguyên liệu. Với hơn 21 năm kinh nghiệm dày dặn và sự nhạy bén xu hướng của thị trường, Quốc Duy tự tin đồng hành cùng ngành gỗ Việt Nam ngày càng phát triển. Mục tiêu của Quốc Duy là không chỉ cung cấp máy móc hiện đại mà còn là giải pháp toàn diện, giúp doanh nghiệp tối ưu hóa sản xuất, nâng cao năng suất và chất lượng sản phẩm. Quốc Duy 21 năm kinh nghiệm luôn đồng hành cùng sự phát triển của ngành gỗ Việt Nam. Chúng tôi cam kết mang đến những giải pháp tốt nhất giúp doanh nghiệp Việt vươn tầm thế giới.